chào mọi người nha. Hôm nay mình lại mukbang gà này nướng với sốt nên là nó hơi có màu một chút, nhưng mà nó cũng không phải là cháy đâu mọi người ạ. Đây ạ. Gà vàng ươm óng ánh luôn mọi người nhé. Và với sốt cay, mình thích ăn sốt cay nhé mọi người nhé. Mời mọi người nha, mọi người ăn nha. Chút sốt cay này. Mọi người bảo sao mình thích ăn sốt cay thì nhưng mà mình thực sự là mình rất thích ăn luôn mọi người ạ. Mời mọi người. Ngon quá mọi người ạ. Mua được 2 lọ sốt về đi. Ăn thêm một lọ nữa mọi người. Mọi người nhá. Gà nướng với canh ngon lắm mọi người ạ. Ngon. Chấm sốt. Sốt mọi người.